Chào mừng các bạn đã đến với kênh Cuộc Sống Hai Chị Em. Ngày hôm nay hai chị em mình sẽ chia sẻ món muối, củ kiệu và hành nha các bạn. Các bạn ơi, cũng gần sắp đến Tết rồi các bạn. Thì hai chị em mình cũng chuẩn bị muối, một hũ củ kiệu và một hũ củ hành nha các bạn. Thì hành này hồi sáng mình mua là 800g hành củ và 800g củ kiệu nha các bạn nhé. Các bạn ơi, bây giờ mình bắt đầu mình muối củ hành và củ kiệu nha các bạn. Các bạn hãy theo dõi mình nhé. Mình có mua 5.000 tro. Mình sẽ ngâm vào củ hành và củ kiệu. Nhà bạn nào đó mà nấu bếp củi mà có tro thì mình lấy tro để mình muối. Còn hai chị em mình không có nấu cho nên mình ra ngoài mình mua cái tro này về mình muối nha các bạn. Các bạn ơi, mình muối tro như vậy á để qua đêm thì nó sẽ làm cho chắc cái vỏ củ hành và củ kiệu của mình, để ngày mai mình sẽ bóc và lột nó sẽ dễ hơn và nó sẽ đẹp cái củ hành củ kiệu của mình này nhá các bạn. Sẽ dùng tay lấy một nắm muối cho vào củ hành. Các bạn ơi, củ kiệu mình cũng cho một nắm muối vào trong củ kiệu mình ngâm nha các bạn. Mình sẽ đổ nước vào củ kiệu. Mình sẽ dùng tay mình đảo lên cho vừa muối ngâm vào củ kiệu. Mình sẽ ngâm một ngày một đêm nha các bạn. Mình cũng ngâm củ hành như vậy luôn các bạn ơi. Mình sẽ đổ nước vào củ hành. Các bạn ơi, lưu ý là mình đổ nước mình sẽ đổ sấp ngập cái củ hành và củ kiệu luôn nhé các bạn. Thì bây giờ mình sẽ mang vào trong nhà mình ngâm một ngày một đêm. Các bạn hãy theo dõi từng bước của chị em mình muối củ hành củ kiệu như thế nào nhé các bạn nhé. Các bạn ơi, củ kiệu của mình ngâm một ngày hôm qua rồi nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ vớt ra, mình rửa sạch cái tro này nè các bạn. Rửa sạch sẽ luôn nha các bạn. Rửa nhiều nước đấy các bạn ơi. Đổ vô mình rửa sạch nha các bạn, nhiều nước lắm. Cho nó trắng cái củ kiệu này thôi các bạn ạ. Các bạn ơi, kiệu với hành mình làm cũng là một cái cách thức đó nha các bạn. Thì mình cũng rửa chung với củ kiệu luôn, cái nước cũng sạch sẽ luôn các bạn ơi. Cái nước củ kiệu trước, xong một cái nước đấy mình sẽ dùng mình rửa hành. Lại tiếp tục mình rửa kiệu nha các bạn. Cứ rửa sạch cái mặt khi nào mình thấy nó trắng ấy các bạn. Mình cứ rửa củ kiệu trước, sau đó mình sẽ rửa củ hành sau các bạn. Lại bỏ vô rửa tiếp các bạn. Thơm, cái mùi kiệu thơm các bạn. Bạn thấy không? Ngâm một ngày một đêm các bạn. Đó. Bây giờ mình sẽ rửa sạch cái chất mình ngâm nước cho các bạn. Cái củ kiệu này là từ cây kiệu ấy các bạn ơi, chứ không phải là từ cây hành đâu. Đó là cái cây kiệu. Một ngày một đêm như vậy rồi mình sẽ rửa sạch sẽ. Rồi tiếp tục mình ngâm nước vo gạo với lại giấm ấy các bạn, để cho nó bớt cái mùi hăng của củ hành và củ kiệu ấy các bạn, và nó làm cho nó trắng cái củ hành củ kiệu luôn các bạn ơi. Mình chịu khó một chút là mình sẽ có được một cái Tết, mình có được một cái hũ hành hũ kiệu do chính mình làm, nó ngon đấy các bạn. Mình muối như vậy nè, cho gia đình mình ăn nó vừa ngon vừa hợp khẩu vị của mình, rồi vừa ý nghĩa mình chuẩn bị có một cái Tết, mình chuẩn bị đầy đủ các món cho gia đình, người thành viên của trong gia đình mình ăn đấy các bạn. Đổ hành vào các bạn. Chưa chi nè các bạn nhìn thấy cái vỏ hành nó rớt ra như thế này nè các bạn thấy không? Đấy, các bạn thấy không? Cái màu nè, đấy, tự nó chóc cái vỏ ra để tiếp tục mình sẽ rửa, mình ngâm tiếp. Tiếp tục mình đổ nước mình rửa tiếp nha các bạn. Cái này mình không có nói được cái số lần mình rửa đâu các bạn. Mình cứ rửa mình cảm thấy là cái củ kiệu của mình nó sạch
Nó sạch cái chất mà mình cho ngâm cái cho hôm qua các bạn. Với lại nó trắng củ kiệu là mình sẽ để ngưng. Bây giờ nó các em củ kiệu đã lộ cái trắng trắng xinh xinh ra rồi đó. Thấy không? Mình sẽ rửa một nước cuối nữa thôi, tại cái củ kiệu của mình đã sạch và đã đẹp rồi các bạn ơi. Như vậy là được rồi. Đó. Cái nước của mình cũng quả sạch rồi các bạn ạ. Đó. Củ kiệu mình sạch trắng. Cái đầu này các bạn, cái đầu rễ nè, không phải là nó đang còn bẩn đâu nha các bạn nhé. Tại mình rửa như cái nước cho nó sạch cái nước cho đi. Thì bắt đầu tí nữa mình sẽ ngâm nước vo gạo và giấm thêm nữa, mất một ngày một đêm nữa nha các bạn nhé. Rồi mình bắt đầu mình mới làm vỏ này, làm gốc này, nó mới ra thành củ kiệu trắng đẹp được nữa nha các bạn. Hành cũng vậy luôn các bạn ơi. Hành và kiệu mình làm tương tự. Bây giờ mình sẽ bỏ củ kiệu của mình vào cái chậu nha các bạn. Củ hành của mình cũng bỏ vào trong cái chậu này. Và mình tiếp tục mình đổ cái nước vo gạo hồi sáng mình nấu cơm ấy các bạn. Mình chắc cái nước vo gạo ra, mình đổ vào trong cái củ kiệu và củ hành nha các bạn nhé. Mình sơ nó lên, sơ cái nước vo gạo lên các bạn. Sấp mặt kiệu nha các bạn. Sấp mặt hành. Cái giấm này là giấm gạo các bạn mua ở ngoài chợ tạp hóa gì đều có nha các bạn nhé. Mình sử dụng cái giấm này là giấm ăn, mình nấu ăn. Và mình bỏ vào trong đây một ít củ kiệu các bạn, một ít giấm và củ hành. Mình ngâm củ kiệu như thế này nè các bạn. Cái nước vo gạo này nó rất là tốt nha các bạn. Nó vừa làm trắng cái củ kiệu của mình, và mình bỏ thêm một ít giấm thì nó vừa làm nó đánh cái mùi hăng và mùi cay của hành và củ kiệu nha các bạn nhé. Cho nên là cái nước vo gạo mình sử dụng á, nó rất là tốt luôn đấy các bạn. Bây giờ mình sẽ ngâm để ở đây, mình mang vào trong mát và mình ngâm nguyên một ngày hôm nay và hết một đêm. Ngày mai mình sẽ lấy ra quay cho các bạn xem nhé các bạn. Thì các bạn ơi, hôm qua mình đã ngâm nước vo gạo với một xí giấm vào trong cái củ kiệu và củ hành rồi nha các bạn. Thì bây giờ sáng nay thì mình sẽ đổ cái củ kiệu và củ hành này ra và mình rửa cho sạch nha các bạn. Củ kiệu này vào cái nước sạch này các bạn, mình rửa để mình làm cái vỏ ngoài với lại cái gốc của nó các bạn. Ngày hôm nay của mình đã là ngâm 2 ngày rồi. Ngày thứ nhất thì mình là ngâm bằng cho. Ngày thứ hai thì mình ngâm bằng nước vo gạo và một ít giấm. Củ kiệu của mình rất là trắng các bạn. Tí nữa mình sẽ làm cái vỏ mày và cái rễ này đi, bắt đầu mình mang đi phơi nha các bạn. Củ hành của mình cũng bỏ vào rửa luôn nha các bạn. Nước nữa cho nó sạch luôn các bạn. Giờ nhìn cái củ kiệu mình rất là trắng và đẹp luôn đấy các bạn. Các bạn ơi, mình đã rửa sạch cái phần kiệu và củ hành rồi nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ mang ra mình đi làm cái vỏ mày và cắt cái gốc rễ mang đi phơi nha các bạn nhé. Các bạn hãy theo dõi mình làm như thế nào nhé. Mình đừng có cắt cái phần gốc này, mình đừng có cắt sát nha các bạn. Mình cắt sát thì lúc mà mình ngâm cái nước nó vào nó sẽ làm cho mau ú cái củ kiệu của mình nha các bạn nha. Đó, mình cắt như vậy thôi các bạn. Đó, các bạn thấy cái em củ kiệu của mình đã làm sạch sẽ và trắng như thế này nè các bạn. Đó, mình cứ lần lượt mình lột cho đến hết cái củ kiệu thì thôi các bạn. Cái phần lột cái vỏ này nè các bạn rất là dễ, là do mình đã ngâm qua 2 ngày rồi các bạn, xử lý nó cái củ kiệu củ hành rồi, cho nên lột rất là dễ này các bạn.
củ hành này các bạn thì mình cũng lột giống như củ kiệu các bạn, cũng dễ lắm. Đó, mình lột hết cái lớp mày của củ hành ra, giống như củ kiệu luôn các bạn ơi. Củ hành cũng vậy, mình lưu ý mình đừng có cắt sát gốc củ hành nhá, để mình muối nó không, để giữ được không có nó thúi các bạn, nó mau thúi. Mình sẽ để lại chừa một ít như thế này này các bạn, chứ không thôi mình cắt sát vào lòi cái trắng này ra mình muối thì nó dễ thấm, nhưng mà để chừng 2-3 ngày là nó bắt đầu nó mau lên mà nó thúi lắm các bạn. Ơi, cái củ kiệu mình đã bóc hết vỏ cái mày ở ngoài rồi, bây giờ mình sẽ đổ ra cái tràng nha các bạn. Và buổi sáng này là các bạn, cái tầm 7 giờ đến 9 giờ rất là tốt nha các bạn. Đến 10 giờ nắng gắt thì các bạn mang vô mát ở dưới bóng cây hoặc là mang vào mát các bạn phơi nhá. Các bạn ơi, cái tầm mà 10 giờ đến 3 giờ chiều á là cái tầm nắng rất là gắt, cho nên các bạn đừng có phơi ngoài nắng gắt nha. Khoảng 10 giờ là bắt đầu nắng lên gắt rồi thì các bạn mang vào trong dưới bóng cây hoặc là trong mát các bạn phơi nha các bạn. Thì các bạn ơi, ngày hôm nay, sáng nay mình đã phơi cái củ kiệu và củ hành của mình đã giòn và đẹp rồi các bạn. Thì bây giờ mình sẽ mang đi, hai thứ này mình mang đi mình rửa nha các bạn nhé. Rửa để ráo và bắt đầu mình nấu nước mình muối nha các bạn ơi. Chỉ cần một nước thôi các bạn. Mình rửa cho cái chất bụi, chất bẩn mà mình phơi nắng á các bạn. Củ kiệu này tiếp tục mình cũng rửa luôn nha các bạn. Cái mặt nó sáng rồi nè các bạn. Các bạn ơi, mình mọi bữa mình có chia sẻ là mình có mua là 800g củ kiệu và 800g củ hành. Thì mình phơi đi thì mình cũng phải trừ hao là nó tóp đi một chút. Thì hai cái là mình góp chung là 1,3 kg nha các bạn. Thì mình muối theo là 1,3 kg đây nha các bạn nha. Các bạn ơi, mình chuẩn bị nửa nồi nước nhỏ như thế này nha các bạn, nước lọc. Và mình cho vào là 1 chén lưng đường nha các bạn nhé. Mình cho vào cái nồi nước mình nấu nước muối này là 1 chén giấm nha các bạn. Thì bây giờ trong cái nồi nước của mình nấu để mà muối củ kiệu củ hành này là 1 chén đường, 1 chén giấm. Mình cho nửa muỗng cà phê muối vào trong cái nồi nước mình muối nha. Bây giờ mình sẽ bắt cái nồi nước này lên bếp để mình nấu sôi nha các bạn. Mình sẽ quấy cho cái đường này của mình nó tan ra. Và mình đợi nước nó sôi là mình tắt bếp để nguội nha các bạn ơi. Cái nồi nước dùng mình để muối củ kiệu và củ hành của mình nó sôi rồi nha các bạn. Mình sẽ tắt bếp và mang ra ngoài để cho nguội. Thì các bạn ơi, nước của mình đã nguội rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ xếp củ kiệu vào trong keo nha các bạn. Mình sẽ bỏ những củ kiệu to ở dưới nha các bạn ơi. Nằm ở phía dưới như vậy cho nó thấm nha các bạn. Một ít cà rốt cho vào củ kiệu luôn các bạn. Ớt. Các bạn ơi, củ kiệu mình đã xếp đẹp vào trong hũ rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đổ nước muối vào trong củ kiệu này. Các bạn ơi, thế là củ kiệu của mình đã đổ nước dùng vào trong keo rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đậy nắp. Và tiếp theo củ hành thì mình cũng xếp giống như củ kiệu luôn nha các bạn, to xuống dưới.
Mình xếp củ to xuống dưới như thế này nè các bạn, để cho nó thấm nhanh, nó thấm đều hơn. Cũng cho một ít cà rốt vào cho đẹp nha các bạn. Cái cà rốt này các bạn, mình để mình cho cũng được mà không cho cũng được, mình cho nó đẹp đấy các bạn. Cả ớt này nữa nè, mình cũng cho vô. Bây giờ những cái củ nhỏ như thế này nè các bạn, mình sẽ xếp mình lên trên nha các bạn. Tại củ nhỏ nó thấm nhanh hơn. Đó. Sẽ đổ nước dùng vào củ hành luôn nha các bạn. Thì các bạn ơi, mình đã muối xong 2 hũ củ kiệu và củ hành rồi nha các bạn. Củ kiệu và củ hành này mình sẽ muối trong vòng 7 ngày. Mình để vào cái chỗ mát đó nha các bạn. Sau 7 ngày thì mình sẽ lấy ra dùng trong gia đình. Cũng gần sắp đến Tết rồi các bạn ơi. Trong gia đình mình nên muối một củ kiệu và củ hành để mà gia đình, những thành viên của mình Tết ngồi quay quần với nhau ăn cái bánh tét, bánh chưng kẹp theo là củ kiệu và củ hành do chính tay mình muối để cho gia đình mình ăn rất là ngon nha các bạn nhé. Các bạn ơi, nếu các bạn có xem video của chị em mình cách muối củ kiệu và củ hành, nếu các bạn có thích video của chị em mình thì làm theo cái cách mà mình muối củ kiệu củ hành này rất là đơn giản và hiệu quả ngay lần đầu tiên mình sẽ muối nha các bạn. Thì các bạn ơi, để ra thành quả 2 hũ củ kiệu và củ hành ngày hôm nay đó các bạn, thì mình đã chuẩn bị trong vòng 3 ngày từ cách muối và cách phơi nắng, và bây giờ đến ngày hôm nay mình sẽ muối ra một hũ củ kiệu rất là trắng và đẹp như thế này nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã xem hết clip video của chị em mình ngày hôm nay. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều và mình cũng xin chúc cho các bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu muối củ kiệu và củ hành giống như mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào clip ngày mai. Mình mến chúc cho các bạn được nhiều sức khỏe nhé. Bye bye.